Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Ở cuối tập trước, Đỗ Thanh Thành bằng thực lực của mình đã đánh bại được 3 người Hồ Cảnh Hoa khiến bọn chúng phải rút lui ngay lập tức. Về phía Tần Trần, hắn và U Thiên Tuyết vẫn cùng luyện tu vi ở phòng tu luyện đã được 3 ngày. Lúc này, sức mạnh của Thiên Tuyết đã đột phá trung kỳ bậc 7. Sau đó Tần Trần liền nói yêu kiếm truyền thừa sắp mở, rồi bọn họ cùng nhau tới chỗ yêu kiếm thành. Ở đây chỗ nào cũng có thiên tài tụ tập, người đông nghìn nghịt. Tần Trần vừa ra tới nơi đã thấy Trác Thanh Phong và Nam Cung Ly, hắn hỏi ngay tình hình về chấp pháp điện. Thấy thế, Trác Thanh Phong nói: mấy ngày nay bọn ta điều tra, chấp pháp điện vẫn đang phong tỏa tất cả thế lực ở Bắc Thiên vực, cũng đang nghiêm khắc thẩm vấn bọn họ, nhưng có chút lòng hơn. Nam Cung Ly cũng nói rằng sợ không bao lâu nữa bọn họ sẽ dừng kiểm soát. Tần Trần nghe được cũng gật đầu một cái, nhưng trong lòng hắn vẫn không thể buông lỏng. Nửa ngày sau, cả thành phát ra một tiếng nổ lớn, ngẩng đầu lên thì thấy một thanh kiếm khổng lồ đang lơ lửng trên bầu trời. Thời khắc này chính là yêu kiếm truyền thừa đã được mở ra, mọi người thấy vậy đều giục nhau tiến về phía trước. Tần Trần cùng U Thiên Tuyết nói một câu rồi cũng nhanh chóng hướng về phía đó, đi, chúng ta cùng tới đó. Ngay khi Trác Thanh Phong và những người khác chuẩn bị xông vào thì một nhóm cường giả mặc áo giáp của Vũ Vương đi tuần tra và ngăn cản hắn và Nam Cung Ly với giọng nói: người kia dừng bước, ngoại trừ võ giả tham gia yêu kiếm truyền thừa, những người còn lại đứng bên ngoài, không được đến gần yêu kiếm thành. Thấy thế, Trác Thanh Phong vội nói: Trần Thiểu, vậy hai người chúng ta ra bên ngoài đợi hai vị nhé. U Thiên Tuyết trong tiến vào khiến xung quanh đều kinh ngạc bởi vẻ đẹp và khí chất mình, bọn họ liền thi nhau bàn luận: nữ tử kia là ai mà đẹp thế, cô ấy là thánh nữ của Thiên Nữ giáo à? Không, người của Thiên Nữ giáo không bao giờ đứng cùng nam tử, trông không giống. Trong đầu bọn chúng nghĩ Tần Tần có năng lực gì mà có thể đi cùng nàng, thậm chí có một vài tên còn định ra gây sự. Nhưng bỗng nhiên có một uy lực từ đâu đến gồm 4 người mặc áo đệ tử của Yêu Kiếm Tông. Sự xuất hiện của bọn họ lập tức bị thu hút bởi đám người xung quanh. Mau nhìn đi, kia là đệ tử hạt giống của Yêu Kiếm Tông, Từ Yến, Hàn Phi, Thủy Nhạc Thanh và Hàn Tinh Phong. Đây chính là 4 đại đệ tử hạt giống của Yêu Kiếm Tông sao? Bọn họ quá mạnh mẽ, với khí thế đấy, chẳng trách có thể trở thành đệ tử như vậy. Đó là điều đương nhiên. Yêu Kiếm Tông là thiên tài mạnh mẽ nhất trong cái thế thiên kiêu, nó đại diện cho bộ mặt của chúng ta, nếu họ không mạnh thì còn ai nữa. Nhưng nghe đồn, tu vi của 4 đại đệ tử hạt giống này đều ở mức trung bình, không có phân biệt cao thấp, không biết thiên tài độc nhất là ai. Lần này phải dựa vào yêu kiếm truyền thừa, chỉ cần có thể đột phá nó, chúng ta tự nhiên sẽ được xưng danh đệ tử độc nhất của Yêu Kiếm Tông. Không sai, Yêu Kiếm Tông đã bổ nhiệm 4 đệ tử hạt giống này trong nhiều năm, để xem ai có thể đi đến cuối cùng. Lần này tin yêu kiếm truyền thừa có thể làm được điều đó. Đến đây là hết tập 392 Võ Thần Chúa Tể. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.